Hàng vạn thiên ma cùng đô thiên ma vương hung hãn giáng lâm, toàn bộ thiên ma thành biến thành tế đàn huyết sắc. Giữa lúc sinh tử ngàn cân treo sợi tóc, một kiếm quần rực rỡ mang theo uy thế hủy thiên diệt địa từ phương Nam quét tới, chém dụng đầu ma thần chỉ trong một chiêu. Cũng chính tại nơi tử điện này, Tần Mục bàng hoàng nhận ra chiếc dương gỗ cũ kỹ của người quen ẩn chứa thần thông cái thế, khiến ngay cả quốc sư Duyên Khang cũng phải cúi đầu thán phục. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 63 Mục Thần Ký nhé. Ở cuối tập trước, hàng vạn thiên ma từ trong vòng xoáy tử thần lao xuống, chúng tàn độc đến mức tự tiêu diệt lẫn nhau, khiến thi thể rơi như mưa rào, chất chồng lên nhau để bồi đắp cho tế đàn tại thành Thiên Ba ngày một cao lớn. Không chỉ vậy, những thiên ma cấp cao cầm quyền trượng hạ cánh, vây quanh tế đàn niệm chú ngữ cổ xưa, kích hoạt vô số phù văn rực rỡ sáng lòa. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng này, khóe mắt Tần Mục giật liên hồi, hắn thầm kêu khổ, đáng sợ quá, có thể ta đã gây ra tai họa còn lớn hơn lần làm Thái học viện say ngất rồi. Bầu trời lúc này đã biến thành một đường hầm không gian nối thẳng tới thế giới đô thiên đổ nát. Đô thiên ma vương đứng ngạo nghễ trên tế đàn, 8 cánh tay mở rộng đón lấy ma chúng. Long Cửu Nam tuyệt vọng nhìn cha mình và con dao long hộ mệnh bị ma vương đạp dưới chân. Một vị giáo chủ khác thì đã bị hắn ngắt đầu, giơ cao thị uy. Hỗn chiến nổ ra, Tần Mục bị một đám thiên ma vây đánh. Hắn vận dụng kinh nghiệm tự vệ từ đại khư, thân pháp linh hoạt, né tránh đuôi bọ cạp của một tên, dùng thiếu bảo kiếm đâm thủng ngực hắn, dùng mặt tay ra sau thi triển thiên ma tự tại ấn, kéo tỏa hồn phách kẻ địch ra đập nát. Bất ngờ, một tên thiên ma đầu bò hùng hổ chỉ thẳng vào hắn hét lớn: "Dũng sĩ, ta muốn khiêu chiến ngươi!" Tần Mục quát trả: "Đến đây, ai sợ ai!" Tên đầu bò kéo lê thanh đại đao dài 3 trượng tóe lửa lao tới, nhưng chưa kịp chạm vào Tần Mục thì dầm một tiếng, một con cự mãng khổng lồ do Long Cửu Nam điều khiển từ trên trời rơi xuống, nghiền nát tên thiên ma thành bột mịn, rồi quét đuôi sử đẹp hàng chục tên khác. Tuy nhiên, số lượng thiên ma quá lớn, bọn chúng như ruồi bọ che kín bầu trời. Tần Mục và Long Cửu Nam rơi vào tuyệt cảnh. Đúng lúc Tần Mục toát mồ hôi lạnh vì nghĩ mình không thể dọn dẹp nổi đống lộn xộn này, thì từ phương Nam, một luồng ánh sáng chói lòa chiếu rọi đêm đen. Đó là kiếm quần, hàng ngàn kiếm hoàn xoay tròn như những vầng trăng sáng, phóng ra hàng triệu thanh phi kiếm. Chúng đâm, chém, gọt, cắt, tạo thành một cơn bão kim loại, quét sạch bầu trời Thiên Ba thành trong nháy mắt. Thế vậy, đôi thiên ma vương gầm lên giận dữ, điên cuồng thúc giục chân thân từ dị giới bước sang. Một bàn chân khổng lồ rực lửa ma bước ra khỏi vòng xoáy, đốt cháy cả bầu trời. Hắn dựng lên một tấm bình phong đen kịt, che kín thành Thiên Ba để chặn kiếm quần. Tiếng va chạm giữa hàng triệu phi kiếm và tấm chắn tạo ra âm thanh chấn động khủng khiếp, khiến màng nhĩ của Tần Mục và tất cả mọi người như muốn nổ tung. Bên kia sông, quốc sư Duyên Khang cùng vệ quốc công cũng đang quan sát trận chiến. Quốc sư bình thản nhận định, thực lực của hắn cách ta không xa, có ta ở đây, đôi thiên ma vương không hạ xuống được thế giới này. Ngược lại, người gọi ra cái tên ma thần này xem như là lập công lớn cho Duyên Khang ta. Trong thành, đôi thiên ma vương đau đớn vì thân xác gỗ tạm bợ, không chịu nổi áp lực. Bất chợt, hắn thấy một nam tử trung niên đi bộ tới, chỉ một đường kiếm ẩn chứa đạo lý thâm sâu cùng cực, đẹp như một bức tranh tuyệt mỹ. Đầu của đô thiên ma vương với 4 khuôn mặt và 12 con mắt lăn lóc xuống đất, tấm bình phong đê sụp đổ, chân thân ma vương bên kia thế giới gào thét cam chịu, rồi rút chân về, vòng xoáy không gian dần khép lại. Ngay khi quốc sư Duyên Khang hạ sát thành công đô thiên ma vương, hàng triệu phi kiếm thu về, chui tọt vào một chiếc dương gỗ cũ kỹ từ xa bay tới. Tần Mục nhận ra vật quen thuộc, hắn vội đuổi theo. Tại nơi dương rơi xuống, hắn gặp lại Gia Gia Câm đang cõng lò rèn, tay xách dương, nụ cười hiền hậu đầy nếp nhăn. Không chút chần chừ, Tần Mục mừng rỡ lao tới ôm lấy lão Câm, nhưng không thể nhấc nổi ông, ngay cả cái dương cũng nặng tựa núi Thái Sơn. Đang trong lúc lão Câm hoa tay múa chân giải thích rằng mình đã lén trốn khỏi thôn đi chơi, thì quốc sư Duyên Khang chậm rãi tiến đến, ánh mắt đầy sự tôn kính nhưng cũng đầy nghi hoặc nói: "Bản lĩnh của đạo huynh siêu phàm, thế nhưng người tu luyện cũng không phải kiếm pháp, đạo huynh có thể để ta tham ngộ kiến thức thần thông của đạo huynh một lát hay không?" Nghe một lời này, lão Câm mỉm cười mở nắp dương, những viên kiếm hoàn bên trong bỗng tan chảy thành dòng quang dịch màu bạc, chảy tràn lên người ông, tạo thành một bộ giáp trận pháp kỳ ảo. Số quang dịch lại thoát ra, hóa thành chuông lớn khắc hình tinh tú, hóa thành rồng bạc bay lượn, thành trường kiếm, thành khiên, thành ô. Đó không phải là kiếm pháp mà là thuật rèn đúc đạt đến cảnh giới thần thông, vật chất tùy tâm biến hóa. Biểu diễn xong, lão Câm biến quang dịch thành một chiếc thuyền bạc, nhảy lên vẫy tay chào Tần Mục, rồi xé gió bay đi mất, để lại quốc sư Duyên Khang thẫn thờ khen ngợi: bản lĩnh tốt, thế gian này còn có bản lĩnh ta chưa biết. Tiến sĩ Thái học, người nhận ra hắn ư? Sau khi biết đó là người nhà của Tần Mục ở Đại Khư, quốc sư chuyển sang tra hỏi về kẻ đã triệu hồi ma thần. Nghe đến đây, Tần Mục giả vờ ngây ngô, đổ trong hoàn cảnh xô đẩy, nhưng Hồ Linh Nhi trong bọc hành lý lại nhanh nhẩu tranh công: "Là công tử nhà chúng ta làm đấy, chính công tử nhà chúng ta đã gọi ra vị đô thiên ma vương này." Ngay lập tức, quốc sư Duyên Khang lạnh lùng nói: "Công lao tuy có, thế nhưng bách tính trong thành cũng tử thương vô số. Cho dù ta muốn vì người nọ khoe thành tích, trong triều cũng sẽ có thanh lưu chê trách. Tương lai dẹp yên chiến loạn, người này ắt sẽ bị tính sổ sau, cách chức đi đẩy là không tránh khỏi." Hồ Linh Nhi nghe xong sợ đến mức vội vàng ngậm chặt miệng, nó nhận ra mình vừa lỡ lời để công tử vào thế khó. Đến đây thì cũng hết tập 63 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.